Hơn 16.000 ca COVID-19 trong cả nước, Hà Nội vượt 3.000 F0 trong ngày. Ngày 14 tháng 1, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 16.026 ca COVID-19 tại 62 tỉnh thành. Với 11.914 F0 cộng đồng, Hà Nội lần đầu vượt ngưỡng 3.000 F0 trong ngày, đứng đầu cả nước số mắc mới. Tính từ 16 giờ ngày 13 tháng 1 đến 16 giờ ngày 14 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 16.040 ca nhiễm mới. Trong đó 14 ca nhập cảnh và 16.026 ca ghi nhận trong nước, giảm 674 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh, thành phố. Có 11.914 ca trong cộng đồng, với 3.029 ca mắc mới trong ngày, Hà Nội đứng đầu cả nước số mắc mới, tiếp đó là Đà Nẵng 765, Bình Định 711, Khánh Hòa 680, Bình Phước 643, Bến Tre 555, Cà Mau 526, Hải Phòng 507, Tây Ninh 432, Hưng Yên 414, Thành phố Hồ Chí Minh 402, Quảng Ngãi 397, Vĩnh Long 375, Bắc Ninh 319, Thừa Thiên Huế 310, Thanh Hóa 290, Trà Vinh 283, Quảng Ninh 265, Quảng Nam 262, Vĩnh Phúc 247, Hải Dương 227, Bắc Giang 221, Thái Nguyên 216, Hòa Bình 199, Nghệ An 194, Bà Rịa, Vũng Tàu 185, Nam Định 181, Đắk Lắk 176, Phú Yên 169, Bạc Liêu 157, Hà Giang 149, Đắk Nông 146, Cần Thơ 139, Đồng Tháp 135, Thái Bình 125, Hậu Giang 119, Kiên Giang 118, Bình Dương 113, Tuyên Quang 113, Gia Lai 107, Bình Thuận 103, Quảng Trị 98, Đồng Nai 92, Phú Thọ 91, Quảng Bình 88, Hà Nam 87, An Giang 81, Lào Cai 80, Lạng Sơn 79, Điện Biên 75, Sóc Trăng 74, Sơn La 73, Yên Bái 72, Ninh Bình 68, Lai Châu 52, Kon Tum 45, Hà Tĩnh 38, Ninh Thuận 38, Long An 33, Tiền Giang 27, Cao Bằng 21, Bắc Kạn 10. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.980 ca ngày. Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 50 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron, đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Hà Nội, 1, Quảng Nam 27, Thành phố Hồ Chí Minh 12, Hải Dương 1, Hải Phòng 1, Thanh Hóa 2, Đà Nẵng 3, Khánh Hòa 2, Long An 1. Kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 1.991.484 ca nhiễm, đứng thứ 28 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 143 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 20.181 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.985.320 ca, trong đó có 1.663.403 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 510.604, Bình Dương 291.917, Đồng Nai 99.161, Tây Ninh 84.502, Hà Nội 82.435. Về tình hình điều trị, trong ngày có 4.290 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.666.220 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 5.481 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.795 ca, thở oxy dòng cao HFNC 829 ca, thở máy không xâm lấn 139 ca, thở máy xâm lấn 698 ca, ECMO 20 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 13 tháng 1 đến 17 giờ 30 phút ngày 14 tháng 1 ghi nhận 171 ca tử vong. Trong đó tại Thành phố Hồ Chí Minh 15, An Giang 20 ca trong 2 ngày, Đồng Tháp 14, Tiền Giang 12, Sóc Trăng 11, Vĩnh Long 11, Cần Thơ 11, Bình Dương 9, Đồng Nai 8, Kiên Giang 8, Bà Rịa, Vũng Tàu 7, Tây Ninh 6, Bình Thuận 5, Long An 5, Bến Tre 5, Hậu Giang 4, Gia Lai 3, Cà Mau 3, Bình Định 3, Hải Phòng 2, Hậu Giang 2, Khánh Hòa 2, Nam Định 1, Đắk Lắk 1, Đắk Nông 1, Lâm Đồng 1, Bạc Liêu 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 209 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 35.341 ca, chiếm tỷ lệ 1,8% so với tổng số ca nhiễm. Ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam xếp thứ 26 phần 224 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á,
Tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 26 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á. Xếp thứ 5 ASEAN, về tình hình tiêm chủng, trong ngày 13 tháng 1 có 1.066.301 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 165.524.173 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 78.527.765 liều, tiêm mũi 2 là 71.946.807 liều, tiêm mũi 3. Tiêm bổ sung tiêm nhắc và mũi 3 của vaccine Azala là 15.049.601 liều.